Bài thơ về chốn yên bình, tác giả Dòng sông Lam, kính chúc quý vị và các bạn sức khỏe, hạnh phúc và an lành. Cuộc sống xã hội bon chen, ken nhau từng tí canh nhau lai lề, thắng thua ai cũng canh me, từng ly từng món hiểm nghi rạch ròi, làm việc không biết nghỉ ngơi, đường phố đông nghịt đi phơi ngoài đường, hàng xóm suy giảm yêu thương, gặp nhau không hỏi ở gần bên hông, từ sáng đến tối vợ chồng, con cái đi học để không cái nhà, bữa cơm chỉ có qua loa, mấy khi sum họp chan hòa với nhau, sáng sớm chào hỏi vài câu, đường ai nấy bước kèo không tắt đường, con cái đến thả cổng trường, đến khi tối mịt ánh đèn lẻ loi, quán xá vài miếng qua loa, về nhà tắm giặt vào phòng bài ôn, bố về đã quá đêm khuya, ai nấy vào ngủ mệt nhoài thiếp đi, tâm trạng thế vậy còn vui, ngoài đường thông thoáng cơ quan thuận hòa, hôm nào nhiều chuyện xảy ra, mặt sưng mày nặng nói năng cục cằn, vợ vừa lên tiếng đã gằn, tức lên vợ lại cằn nhằn các con, tiền học rồi đến tiền ăn, mà chay cưới hỏi triền miên ngày thường, thu nhập trông cậy vào lương, quanh năm thiếu trước hụt sau thất mùa, còn gì cái hứng cười đùa, gia đình rôm rả vui vầy hằng đêm, đi làm va quệt ngoài đường, chẳng cần phải trái táng nhau sưng đầu, cái cọ chửi bới lẫn nhau, già trẻ lớn bé sổ câu tục tằn, mùa hè bụi bặm bay mù, nóng bức khó chịu đoàn người dừng xe, cơ quan lắm kẻ hầm hè, suốt ngày theo dõi lam le sai lầm, đấu tố nói xấu sau lưng, cái tâm ích kỷ chỉ vì cái tôi, nói leo nịnh bợ cấp trên, chỉ mong hám lợi tiến thân cho mình, phe nhóm lợi ích lập nên, chèn ép những kẻ thẳng ngay trực lời, nhận công chối tội trò đời, tiểu nhân không ít dắp tâm hại người, chỉ kẹt cướp giật lừa tiền, bảo kê đòi nợ đảo điên lạnh lùng, thanh niên xăm trổ làm ngông, học trò sâu xé bạn tình tuổi tin, ra chợ đầu buổi mua hên, trả giá lần lựa tiếp tiền không mua, chửi bới không nể chanh chua, cái mặt run sợ khách mua không thành, trên đường sợ kẻ phóng nhanh, đầu không đội mũ nẹt bô vang trời, yếu vía mình giật bắn người, có khi té ngã rách đùi kêu than, nay tìm về chốn bình yên, lánh xa phố thì an nhiên lúc này, tĩnh tâm thưởng thức trọn ngày, đứng đây hít thở oxy trong lành, thú vui câu cá bên kênh, trên cây nghe tiếng chim kêu rộn ràng, trong người cảm giác nhẹ nhàng, cảnh vật bình dị mơ màng êm tai, nắng vàng đồng lúa cỏ bay, đứng lâu không muốn rời đi chút nào, cuộc sống ngắn ngủi nhường nào, con người không chịu hòa vào thiên nhiên, cứ thích xô bồ bon chen, sân si vô độ tham lam hão huyền, thời gian ngắn ngủi không chờ, ta nên sống chậm từng giờ thêm vui, sinh lão bệnh tử đến nơi, về già hóa kiếp buông lơi nhẹ nhàng. Hà Nam, ngày 8 tháng 10 năm 2021. Tác giả Dòng sông Lam kính tặng. Kính mong quý vị và các bạn hãy nhấn like và nút đăng ký ủng hộ động viên kênh. Trân trọng cảm ơn. Ơi cô ơi, cô cháu về nha.